Chào mừng các bạn quay trở lại châu Phi cùng lại Ngứa Chân. Mình vừa hạ cánh sân bay ở thủ đô Praia của Cabo Verde. Cabo Verde là quốc gia thứ 189 của mình. Và với việc tới quốc gia này thì mình chỉ còn 2 nước ở châu Phi nữa thôi là sẽ hoàn thành việc tới thăm tất cả các quốc gia ở châu lục này. Tên của quốc gia này dịch ra có nghĩa là mũi đất màu xanh. Đây là tiếng Bồ Đào Nha, bởi vì quốc gia này từng là thuộc địa của Bồ Đào Nha và tiếng Bồ Đào Nha cũng là ngôn ngữ chính ở đây. Để tới đây các bạn cũng không có nhiều sự lựa chọn lắm, mà từ Việt Nam thì bay tới đây khả năng là rất là khó khăn. Và rất may là sân bay của thủ đô Praia cũng không xa thành phố lắm, chỉ 3-4 cây thôi, và các bạn có thể đi bộ được từ sân bay vào trung tâm thành phố. Và đây là quang cảnh một góc của thủ đô Praia. Địa hình có rất nhiều đồi núi. Đội tuyển Olympic của Cabo Verde. Nói chung là những ấn tượng ban đầu thì cho thấy là quốc gia này có một gì đó khá là khác so với các quốc gia châu Phi khác mà mình đã từng tới. Có gì đó rất là hiện đại và sạch sẽ nữa. Còn đây là khu trung tâm của thủ đô Praia. Và những khung cảnh những người phụ nữ ngồi bán hàng rong thì cũng rất là thân thương và cũng rất là quen thuộc ở châu Phi, cả Việt Nam chúng ta nữa. Và thủ đô Praia phải nằm trên một ngọn đồi, và ở đây có rất nhiều bậc thang để lên dốc xuống dốc. Đây, những hình graffiti của những người nổi tiếng của quốc gia này. Và nhìn từ đây các bạn có thể thấy trông xuống một góc thành phố Praia, từ quả đồi này sang quả đồi kia. Kiến trúc ở đây thì chắc các bạn có thể thấy ngay là gợi nhớ cho chúng ta kiến trúc của châu Âu, và cụ thể là của Bồ Đào Nha. Những con ngõ này rất đặc trưng, gợi nhớ cho mình tới các quốc gia ở Nam Mỹ. Chinatown, đây là có rất nhiều người Trung Quốc sinh sống ở Cabo Verde. Các quán xá mà chủ là người Trung Quốc, các bạn có thể nhận thấy ngay qua các tên ở đây. Dòng chữ này nói rằng là Cabo Verde, một quốc gia 2 điểm đến. Đây là những con phố rất là hiện đại và rất là châu Âu, đúng không? Nếu mà nhìn vào đây chắc là chúng ta không có cảm giác là chúng ta đang ở quốc gia châu Phi. Rất sạch sẽ hiện đại. Và đây là các con phố ở thủ đô Praia, cũng mang đậm phong cách kiến trúc của châu Âu, mà cụ thể là của Bồ Đào Nha. Và ở đây cũng có một khu phố đi bộ trong trung tâm thành phố, của khu phố đi bộ, và khu này ở đây là quán của người Trung Quốc, Ní Hảo. Rất may là ở đây không ai gặp lại cái chân và chào bằng câu Ní Hảo cả, tại vì người ta rất là lịch sự, không như các quốc gia khác. Các quốc gia khác khi bà thấy một người châu Á là họ nói là người Trung Quốc và chào Ní Hảo. Và đây chúng ta đang ở cái khu này là khu đi bộ ở thủ đô Praia. Nơi tập trung rất đông người, có rất nhiều cửa hàng, quán xá, người bán rong. Ở đây họ bán cá tươi. Thì đương nhiên đây có rất nhiều hải sản tươi rồi, tại vì xung quanh đây toàn biển thôi. Cabo Verde là một quốc đảo có rất nhiều hòn đảo khác nhau. Đây vẫn là khu phố đi bộ, rất là ngăn nắp, trật tự, cũng khá là sạch sẽ. Cũng được trang trí rất là đẹp. Bây giờ có khả năng là tầm đầu chiều, giờ chiều, do vậy mà chưa đông khách lắm. Khu này chắc chắn là về tối hoặc là ngày cuối tuần chắc chắn là sẽ rất là đông.
có những người nghèo, người đi nhặt rác để kiếm sống. Cảnh này thì quốc gia nào cũng có. Những hình graffiti rất là đẹp mắt, lộng lẫy, sặc sỡ. Và bên dưới là một góc của thành phố Praia. Chúng ta đang đứng trên một quả đồi và như các bạn thấy thì là thành phố này nằm trên những quả đồi khác nhau. Thế vẫn là những phong cảnh rất là sạch sẽ và cũng là hiện đại. Đặc biệt ấn tượng kiến trúc ở đây, tòa nhà, có thể tòa án. Nhưng mà những khu phố này có vẻ như không đông người lắm, rất là vắng lặng. Kiến trúc mang đậm phong cách của châu Âu. Có gì đó rất là cổ kính, đẹp và cổ kính. Còn ngõ cũng rất là đẹp, tuy nhiên không có một bóng người nào cả. Hình graffiti rất là đẹp, không có một bóng người nào đi qua đây. Không biết mọi người đi đâu hết cả. Người dân cũng không có, chứ đừng nói tới khách du lịch. Và lại người dân cảm giác cho mình là người khách du lịch duy nhất đang đi lang thang ở trong khu này. Đây là một phần khung cảnh biển đại dương nhìn từ thủ đô Praia. Đằng sau chúng ta là thủ đô của Cabo Verde. Và các bạn có thấy một điều đặc biệt đây không? Thế ở đây họ dựng rất nhiều các khẩu đại bác xung quanh đây, chĩa ra biển. Có khả năng đây chỉ là tượng trưng thôi, mà cũng có khả năng là ngày xưa họ dùng khẩu đại bác này để bảo vệ thành phố khỏi kẻ thù. Nếu mà thấy kẻ thù đi tới biển và họ có thể tấn công. Rất nhiều đại bác. Toàn bộ khu có kiến trúc rất là đẹp này thực ra là những khu của chính phủ, để có các bộ, các văn phòng, các cơ quan của chính phủ. Đằng kia có một lính gác. Thảo nào đây rất là vắng lặng, không có một ai tới đây cả. Có một cái lá cờ rất to của Cabo Verde. Mặc dù đây là cái khu của chính phủ, tuy nhiên các bạn, người dân hoặc là du khách có thể đi lại đây thoải mái, khác xa so với các quốc gia khác. Đây là cả một chiếc xe tăng trông ra biển. Nhìn chung thì Cabo Verde là một quốc gia rất là thanh bình. Mặc dù ở đây không có nhiều khách du lịch lắm, mà cũng có thể là chỉ ở thủ đô này ít khách du lịch, tại vì là mọi người đến đây thường ra những cái hòn đảo nổi tiếng hơn ở đây để tắm biển, để lặn chẳng hạn, những hoạt động biển về biển khác. Nhưng mà nói chung ấy thì các quốc gia khu vực Tây Phi là những quốc gia rất là an toàn, các bạn có thể đến thoải mái, đại đa số là rất là an toàn. Có thể nói khu vực Tây Phi là khu vực an toàn nhất ở châu Phi. Và khi đến Cabo Verde thì các bạn có thể đi lại thoải mái, không phải lo lắng gì cả. Một trong những điều khá là hiếm hoi và rất là đáng quý khi ở châu Phi. Và khi tới đây thì có cảm giác như là không phải châu Phi mà ở một quốc gia châu Âu hoặc một quốc gia Nam Mỹ nào đó, tại vì có rất nhiều những cái điểm tương đồng về mặt kiến trúc chẳng hạn so với các quốc gia đó. Và có một điều mình rất thích nữa ở khu vực Tây Phi này là có lẽ khu vực Tây Phi là khu vực mà ít khách du lịch nhất ở châu Phi. Tại vì thật lòng mà nói thì ở đây không có nhiều điểm tham quan du lịch lắm như các vùng khác của châu Phi, ví dụ Đông Phi chẳng hạn. Ở đây hiếm có các công viên, những vườn quốc gia nơi các bạn có thể thăm thú các loại động vật hoang dã chẳng hạn. Do vậy mà đây là những cái nơi mà những quốc gia mà dễ khách du lịch, và nhiều khi các bạn tới khu này các bạn có cả một thành phố dành riêng cho mình, không bị tràn lan, không có quá nhiều khách du lịch làm phiền. Đây là cái điều mình rất là thích. Đây là một góc nữa nhìn xuống đại dương, và đằng kia là một bãi biển ở thủ đô Praia. Tuy nhiên bãi biển đẹp nhất của quốc gia này không phải ở thủ đô mà ở các hòn đảo khác ở đây.
Và từ đây chúng ta có thể thấy rõ là một góc khung cảnh, toàn cảnh của thủ đô Praia. Rất nhiều đồi núi, các ngôi nhà, các khu ở đã được xây trên các quả đồi. Trên bức tường người ta để dòng chữ "Quốc gia của tôi" là một bản nhạc. Tuy nhiên không hiểu tại sao họ lại viết bằng tiếng Pháp chứ không phải là bằng tiếng Bồ Đào Nha. Và đây họ vẽ hình những nhà soạn nhạc, không biết có phải là của Cabo Verde không hay của quốc gia nào khác. Còn ngay bên cạnh đó là dòng chữ "Con đường của những nhà thơ", cũng là chân dung của, có vẻ như là của những nhà thơ. Hai bên có những hình graffiti rất là đẹp. Và con đường của những nhà thơ này họ có vẻ cũng mới làm từ ngày 22 tháng 5 năm 2024, rất mới đây thôi. Và thật thiếu sót khi chúng ta tới châu Phi mà không tới thăm các khu chợ địa phương ở đây. Và theo mình thì các khu chợ này là phản ánh ở một phần cuộc sống và linh hồn của quốc gia đó. Và bây giờ chúng ta đang tới thăm một khu chợ địa phương ở thủ đô Praia. Ở đây họ cũng bán tất cả các loại nông sản, rau quả củ đều có đầy đủ cả. Và khi nói chuyện với người dân đây thì họ cho biết rằng đại đa số các loại rau củ quả này, các loại nông sản này đều được người dân trồng ở đây, có là các sản phẩm của địa phương chứ không phải là các sản phẩm mà được nhập từ các quốc gia khác. Các loại nông sản này giá thì cũng khá rẻ, tuy nhiên cái mức sống, cái giá chung ở đây là Cabo Verde giá là khá cao. Ở đây có một quầy ăn giống như quầy ăn cơm bụi, bán thịt gà, treo thịt gà bán nữa. Đủ các loại rau củ quả cả, không thiếu cái gì cả. Và người dân đây họ rất là thân thiện. Và như đã nói thì là giá cả ở Cabo Verde khá là đắt so với các quốc gia khác ở châu Phi. Giá cả lương thực thực phẩm bên ngoài ấy. Còn nếu mà các bạn vào các khu chợ ở địa phương này mua đồ thì có vẻ rẻ hơn một chút, nhưng mà nếu mà so với các quốc gia khác thì cũng ở mức độ giá cả đây ở mức độ là khá là cao. Và đương nhiên là không thể thiếu các loại hải sản. Đây là cái khu trong bên phải là cái khu họ bán đồ hải sản. Ở bên đây là cá khô. Bên trong này là họ bán các loại hải sản, rất nhiều loại cá. Cá tươi có vẻ như là vừa đánh bắt từ biển về. Có một điều hoặc là có một thống kê rất thú vị về quốc gia này, đó là phụ nữ của Cabo Verde được coi là những người phụ nữ đẹp nhất ở châu Phi. Mình sẽ đưa các bạn đi một vòng xung quanh thành phố để xem là điều đó có đúng không, và các bạn tự đưa ra cái nhận xét của mình, tại vì vẻ đẹp thì là mỗi người sẽ có một nhận định khác nhau. Theo đánh giá và bình luận của các người dân ở châu Phi thì phụ nữ của Cabo Verde được đánh giá là những người phụ nữ có vẻ đẹp tuyệt vời nhất ở châu Phi, gọi là những người phụ nữ đẹp nhất châu Phi là sống ở quốc gia này. Và khi đi trên phố này thì các bạn có thể thấy ngay là có rất nhiều chủng tộc người sống ở đây, không chỉ người châu Phi mà còn có những người Lai, có rất nhiều, kể cả đàn ông lẫn phụ nữ Lai giữa châu Phi và châu Âu chẳng hạn. Họ có vẻ đẹp khá là hoang dại và cũng khá là bắt mắt.
Và mặc dù thì vẻ đẹp thì mỗi người sẽ có một cái nhận định khác nhau, mỗi người sẽ có một ý kiến, một đánh giá khác nhau. Tuy nhiên có một điều không thể phủ nhận được là các cô gái ở đây cũng rất là hiện đại và cũng khá là xinh xắn. Ngoài những cô gái mà có cái vẻ ngoại hình bên ngoài mang đặc cái tính châu Phi, cái phong cách của châu Phi, thì cũng có rất nhiều cô gái có những cái vẻ ngoại hình, cái phong cách mà cũng mang tính châu Âu. Và các bạn có thể tự đưa ra đánh giá của mình xem là liệu cái đánh giá này có đúng không, liệu cái đánh giá rằng là các cô gái đẹp nhất ở châu Phi sống ở quốc gia này, liệu xem cái đánh giá đó có đúng không. Người dân đây cũng khá là gầy chứ không có nhiều người béo phì như quốc gia khác, rất là mảnh khảnh. Mà có một điều tuyệt vời nữa là người dân đấy họ rất là niềm nở và cũng rất là hiếu khách. Và đây là một khu mà có lẽ sẽ gợi nhớ cho chúng ta rất nhiều tới Việt Nam, đó là khu bán khu bán đồ ăn. Đồ ăn này là cơm bụi. Họ cũng có những cái sạp hàng có nồi niêu giống y ở Việt Nam chúng ta. Và họ cũng ăn cơm rồi ăn cái khoai tây chiên. Rau họ ăn khá là ít. Các bạn thấy đây, một đĩa cơm, một đĩa ăn ở đây không có nhiều rau lắm, toàn thịt, cá và đồ chiên. Đây là một cái bàn ăn cũng khá giống Việt Nam chúng ta, đúng không? Bây giờ có vẻ như là không phải giờ cao điểm, do vậy mà chưa đông khách lắm. Đây, chúng ta hãy xem cửa hàng hoặc là cái khu chợ ẩm thực, khu chợ bán đồ ăn đường phố, hay gọi là cơm bụi như chúng ta thường nói. Còn đây là một cái khu nữa cũng không kém phần giống của Việt Nam chúng ta. Đây là chợ bán quần áo. Quần áo ở đây họ nhập đương nhiên là chủ yếu từ Trung Quốc. Giá cũng không rẻ lắm, có khả năng là cái đường từ Trung Quốc tới đây khá là xa, do vậy mà giá ở đây cũng không rẻ lắm. Và hàng hóa ở đây thì vô cùng nhiều, tràn lan. Mà có một điều mình cũng nhận thấy rằng là chủ yếu ở đây là người bản địa bán chứ không phải người Trung Quốc. Ở các quốc gia khác thì có nhiều người Trung Quốc ngồi bán hàng như này, như đây chủ yếu là người bản địa bán. Rất nhiều hàng hóa, quần áo. Đây là một góc khu phố, một góc chợ. Các cô gái ngồi bện tóc cho nhau, các kiểu tóc rất là cầu kỳ của người châu Phi. Góc phố Cabo Verde. Còn đây là một góc chợ nữa. Các bạn có thấy ở chợ đây họ rất là ngăn nắp, sạch sẽ. Có hẳn một khu họp chợ riêng chứ không kiểu tràn lan như ở các quốc gia châu Phi khác. Rất là quy củ và trật tự. Đây là khu mà họ bán các loại đồ lưu niệm, các loại hoa văn trang trí của Cabo Verde. Làm tóc là một cái công việc rất thích của các cô gái phụ nữ ở đây. Tại vì tóc này họ chắc phải mất rất nhiều thời gian để làm, rất là cầu kỳ. Các loại váy, các loại khăn có hình của quốc kỳ Cabo Verde hoặc là các họa tiết, các trang trí rất là cầu kỳ. Ở đây có một anh này đang ngồi khâu làm trực tiếp các loại
các loại mặt hàng này để bán. Hoa quả đây cũng rất là nhiều, tươi, và hoa quả đây thì cũng không được rẻ cho lắm nhưng mà ăn rất là ngon, cũng có rất nhiều loại để các bạn có thể lựa chọn. Ổi ở đây ăn rất là ngon, giống ổi Việt Nam. Và đây là một cái góc phố nữa ở thủ đô Praia. Quán này là quán của người Trung Quốc. Mọi người đứng đây để chờ xe buýt. Những cô gái bán hàng rong trên phố. Đây là bên trong các khu nhà dân, các con phố nhỏ bên trong. Các bạn hãy xem kiến trúc ở đây. Đây là các con ngõ, con phố ở thủ đô Praia. Nhà cửa ở đây có vẻ như là cũng khá là cũ kỹ rồi. Đây những người bán hàng rong. Họ bán đủ thứ, hoa quả, rau củ, cá. Một góc phố. Và bên cạnh đó là những cửa hàng bán, những quầy hàng bán đồ ăn vặt, đồ ăn đường phố. Đây chủ yếu là đồ nướng, họ bán rất nhiều đồ nướng. Ví dụ đây con này bán thịt gà nướng chẳng hạn. Nói chung là đồ ăn đường phố ở đây cũng không được phong phú và đa dạng cho lắm. Chỉ có một vài món thôi, mà các món này chúng ta cũng khá là quen thuộc. Đây là các loại bánh ngọt mà ông bán rong trên đường phố. Nói chung ẩm thực ở Cabo Verde cũng bị ảnh hưởng bởi Bồ Đào Nha và châu Phi. Nói chung là nhiều các quốc gia khác. Và ở đây là thịt lợn. Đây là họ bán các loại tai lợn hoặc là đuôi lợn để ăn vặt. Và một điều rất tuyệt vời trong chuyến đi trải nghiệm đó là cơ hội được thưởng thức các món ăn, các món đặc sản của các quốc gia trên thế giới. Và đương nhiên khi tới đây thì lại cái chân cũng không thể bỏ qua cơ hội được thử những cái món đặc sản đặc biệt nhất ở đây. Và bây giờ mình đang ngồi trong một nhà hàng. Đây là một trong những nhà hàng có thể nói là xịn sò nhất ở khu phố cổ thủ đô Praia của Cabo Verde. Ở quốc gia này các bạn có thể dễ dàng tìm được các nhà hàng khá là xịn để có thể thưởng thức cả món ăn. Đây là một nhà hàng khá sạch sẽ, cũng đông khách và được bài trí theo phong cách cổ điển, cũng khá là thoáng đãng nữa. Đây chúng ta có thể thấy những thứ rất là cổ kính.
Và bây giờ chúng ta chuẩn bị thử một vài món đặc sản của Cabo Verde để xem có gì thú vị và đặc biệt không, và hơn thế hết là xem có ngon không. Rất là ngon, dễ ăn và đậm đà. Và đặc biệt là tất cả các loại thức ăn, các loại gia vị trong này đều như tươm, ngô, rồi khoai, cà rốt, kể cả những cái loại rau mà có lẽ là không cần ninh cũng đã nhừ rồi, thì nhừ như là cháo luôn. Thịt cũng rất là nhừ, nói chung là ăn rất là ngon. Và họ cho gia vị rất là hài hòa, rất dễ ăn. Và đặc biệt là có một số loại rau họ cho vào làm món ăn nó dậy mùi rất là thơm. Và hôm nay mình lại có cơ hội được thử thêm một món đặc sản của một quốc gia khác.